Xin chào các bạn. Hôm nay Hà Thanh sẽ tiếp tục kể cho các bạn nghe một câu chuyện rất ý nghĩa về voi và 6 người mù. Trong một thị trấn nọ có 6 người mù. Họ đã nghe nhiều câu chuyện về một con voi nhưng chưa bao giờ được chạm vào nó. Một ngày nọ, một con voi được đưa đến thị trấn của họ. Khao khát cuối cùng cũng được hiểu con voi là gì, họ đến để xem nó. Người mù thứ nhất chạm vào bên hông con voi, thốt lên, con voi giống như một bức tường vĩ đại. Người thứ hai sờ vào ngà voi, kêu lên, không, con voi giống như một ngọn giáo. Người thứ ba tay quấn quanh vòi voi, nói, các bạn đều sai rồi. Con voi giống như một con rắn. Người thứ tư chạm vào chân voi, tuyên bố, chắc chắn nó là một thân cây. Con voi giống như một cái cây. Người thứ năm tay sờ vào tai voi, tranh cãi, tất cả các bạn đều nhầm. Con voi giống như một cái quạt. Người thứ sáu túm lấy đuôi voi, khăng khăng, các bạn đều là những kẻ ngốc. Con voi giống như một sợi dây thừng. Mỗi người đều tin rằng mình đúng và những người khác sai. Họ bắt đầu tranh cãi, và cuộc tranh cãi của họ biến thành một trận ẩu đả ồn ào. Mỗi người đều khăng khăng rằng trải nghiệm hạn hẹp của mình là toàn bộ sự thật. Họ suýt nữa đã đánh nhau, không thể thống nhất được con voi thực sự là gì. Một vị vua khôn ngoan đi ngang qua, nghe thấy sự ồn ào của họ. Ông dừng lại và hỏi họ đang tranh cãi về điều gì. Mỗi người đều giải thích phiên bản con voi của mình. Vị vua mỉm cười tử tế. Tất cả các bạn đều đúng, ông nói. Mỗi người trong số các bạn đã chạm vào một phần khác nhau của con voi. Con voi có một bên hông giống như một bức tường, một cái ngà giống như một ngọn giáo, một cái vòi giống như một con rắn, một cái chân giống như một cái cây, một cái tai giống như một cái quạt và một cái đuôi giống như một sợi dây thừng. Mỗi nhận thức của các bạn đều đúng, nhưng cùng với nhau, chúng tạo nên toàn bộ sự thật. Những người mù, được sự khôn ngoan của nhà vua làm cho khiêm tốn, cuối cùng đã hiểu ra. Nhận thức hạn hẹp của họ, mặc dù đúng một phần, nhưng không phải là bức tranh hoàn chỉnh. Họ nhận ra rằng họ đã chiến đấu vì một sự thật lớn hơn và phức tạp hơn rất nhiều so với những gì bất kỳ ai trong số họ có thể tự mình nắm bắt. Các bạn thân mến, câu chuyện ngụ ngôn này dạy chúng ta bài học vượt thời gian về sự thật và nhận thức. Mỗi người chỉ nắm giữ một phần của sự thật, vì thế, việc bám chấp vào quan điểm cá nhân sẽ dẫn đến xung đột và hiểu lầm. Sự khiêm tốn, đồng cảm và hợp tác là chìa khóa để vượt qua những giới hạn đó. Khi đối mặt với bất đồng, hãy nhớ rằng kinh nghiệm của người khác, tuy khác biệt, vẫn có giá trị. Thay vì khăng khăng bạn đúng, hãy dành thời gian để lắng nghe và thấu hiểu quan điểm của họ. Bằng cách kết hợp những mảnh ghép nhỏ của sự thật, chúng ta có thể xây dựng một bức tranh toàn cảnh, phong phú và đầy đủ hơn rất nhiều. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.